Xin chào quý vị. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục trao đổi về đề tài mụn trứng cá. Ở các cái video clip trước chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về các cái cấu tạo của da, các cái chức năng của một làn da. Những cái kiến thức cơ bản về da đó nó giúp cho chúng ta có một cái sự hiểu biết cơ bản về mụn trứng cá, và từ cái sự hiểu biết về làn da của chúng ta đó thì chúng ta có một cái biện pháp để mà ngăn ngừa các cái mụn trứng cá nó có thể xảy ra đến với chúng ta. Và cũng qua những cái kiến thức cơ bản về làn da, chúng ta có thể chăm sóc làn da của chúng ta được một cách tốt hơn. Và cũng thưa quý vị là cái quan điểm của chúng tôi đó là chúng tôi không có bị ảnh hưởng bởi bất kỳ một cái hãng mỹ phẩm nào. Do đó những cái kiến thức mà chúng tôi trình bày với quý vị trong cái lĩnh vực y học này là những cái kiến thức chuyên nghiệp và mang tính khách quan, hoàn toàn khách quan và trung thực. Do đó là quý vị có thể là tin tưởng được những cái kiến thức mà chúng tôi hầu quý vị. Chúng tôi hoàn toàn độc lập, không chịu ảnh hưởng tác động bởi một nhà tài trợ cũng như là ảnh hưởng bởi một cái sự quảng cáo của một hãng mỹ phẩm nào. Đó là cái quan điểm của phòng khám chúng tôi. Vào cái chủ đề chính, chúng ta tìm hiểu về cái nguyên nhân gây mụn trứng cá. Thì quý vị đã biết đó, là trứng cá là một cái bệnh ngoài da. Nó được biểu hiện bằng cái sự viêm của cái tuyến nang lông. Nó biểu hiện ra bên ngoài bằng những cái mụn cám, cái mụn đầu đen, đầu trắng. Nặng hơn thì nó biểu hiện bằng những cái mụn bọc. Nó tiết rất là nhiều chất bã, và thường là nó xuất hiện ở những cái nơi mà tăng tiết chất bã nhiều, như là ở vùng mặt, vùng trước ngực cũng như là vùng sau lưng của chúng ta. Thì quý vị đã biết đó, là mụn trứng cá này đó thì khoảng 80% là nó xuất hiện ở cái lứa tuổi thanh thiếu niên, đặc biệt là cái lứa tuổi dậy thì. Cái mụn trứng cá này thì nó không có gây ảnh hưởng tới tính mạng của chúng ta. Tuy nhiên là nó tồn tại dai dẳng, và nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái thẩm mỹ của một con người, đặc biệt là nó lại xuất hiện ở vùng mặt nữa, cho nên là nó ảnh hưởng rất là nặng nề tới vấn đề tâm lý, đặc biệt là các bạn trẻ, các bạn mới lớn thì các bạn, cái tâm lý của các bạn chưa ổn định, cho nên là có rất nhiều những cái trường hợp mà bị nặng quá, các bạn không có dám giao tiếp với xã hội, các bạn mất đi rất là nhiều các cái cơ hội trong sự nghiệp, cũng như là các bạn đó mất đi những các cái cơ hội giao lưu với bạn bè, thậm chí cả trong tình yêu, trong sự nghiệp, các bạn cũng rất là bị hạn chế do cái tâm lý tự ti, mặc cảm với cái bệnh của mình. Các bạn mất đi các cái cơ hội giao tiếp đó. Đặc biệt là dưới tình trạng mà nó ảnh hưởng ở trên khuôn mặt đó, cho nên là nó ảnh hưởng về thể chất lẫn cái thẩm mỹ của một con người nữa. Thì quý vị đã biết là cái bệnh sinh của mụn trứng cá nó được hình thành bởi ba cái thành tố. Thứ nhất là sự tăng tiết chất bã. Thứ hai là cái vấn đề sừng hóa, nó làm cho bít tắc cái lỗ chân lông lại. Và cái vai trò của vi khuẩn Robionibacterium acnes. Thì đó là ba cái thành tố nó tạo lên một cái mụn trứng cá. Thì chúng ta cùng nhau tìm hiểu từng phần một. Đầu tiên là chúng ta tìm hiểu về cái sự tăng tiết chất bã. Thì quý vị đã biết đó, là ở trên màn hình của quý vị đó, quý vị thấy là đó là một cái tuyến nang lông được phóng to ra để cho quý vị dễ nhìn. Thì khi mà cơ thể mình nó bước vào cái tuổi trưởng thành, bước vào cái tuổi dậy thì, dưới cái tác động của hormone sinh dục, thì các cái tuyến bã này nó hoạt động rất mạnh và nó tiết ra rất là nhiều chất bã. Dưới cái tác động của nội tiết tố testosterone thì các cái tuyến bã này nó hoạt động rất mạnh, và nó làm tăng cái thể tích lên, cũng làm tăng cái số lượng lên. Nó gây ra cái tình trạng tăng tiết các cái tuyến bã này ở dưới da. Cũng xin nhắc lại cho quý vị biết là cái nội tiết tố này thì cả ở nam và nữ đều có, chứ không nhất thiết là ở nam. Nam thì nó
sinh ra bởi cái tinh hoàng của nam giới. Còn ở nữ thì hai cái tuyến thượng thận nó cũng có thể tiết ra một số lượng nhỏ cái testosterone này. Dưới một cái tác động mà của cái nội tiết tố như vậy thì cái nó tăng sinh cái sự tiết cái chất bã ra. Đó là cái thành tố thứ nhất. Thành tố thứ hai là sự bít tắc, sừng hóa của cái lỗ chân lông. Thì quý vị biết là khi mà cái lớp sừng nó dày lên, quý vị thấy là cái lớp mà cổ chân lông này nó bị sừng hóa, nó làm cho các cái lỗ chân lông ở dưới này nó bít tắc lại, rồi các cái chất bã mà do cái tuyến nang lông nó tiết ra thì nó lại không thoát ra ngoài được, do nó bị sừng hóa, nó làm cho đọng lại những cái chất bã đó, và nó mỗi ngày nó tích lũy lên một ít và nó cô đặc lại, nó thành những cái nhân trứng cá. Đó là hai thành tố. Thành tố thứ ba là vai trò của vi khuẩn Propionibacterium acnes. Thì cái con vi khuẩn này đó bình thường nó cũng có hiện diện ở trên da của chúng ta, mà nó hiện diện một cách vô hại thôi, nó không gây bệnh gì hết. Nhưng mà khi mà nó có cái môi trường thuận lợi, lấy ví dụ như các cái lỗ chân lông của chúng ta nó bít tắc lại, nó tạo thành một cái môi trường kỵ khí, nó làm cho con vi khuẩn này có cơ hội để phát triển rất nhanh. Và nếu mà nó phát triển nhanh lên, nó có thể gây ra những cái tổn thương đặc biệt nghiêm trọng, nó có thể thành những cái mụn bọc, áp xe, hay thậm chí nó có thể gây nhiễm trùng huyết. Đó là ba cái thành tố, tôi xin nhắc lại, ba thành tố tạo nên một cái mụn trứng cá. Thứ nhất là sự tăng tiết chất bã, thứ hai là sừng hóa cổ nang lông, nó làm bít tắc cái lỗ chân lông lại, cái chất bã nó không thoát ra được. Cái thứ ba là vai trò của vi khuẩn Bacterium acnes này, nó làm cho cái tình trạng viêm nhiễm nặng thêm. Đó là ba cái thành tố chính. Rồi còn một số các cái nguyên nhân khác nó cũng có thể làm ảnh hưởng tới cái sự phát triển của mụn trứng cá. Đó là tuổi. Thì quý vị biết là tuổi thanh thiếu niên, đặc biệt là cái lứa tuổi dậy thì của các em, do cái nội tiết nó thay đổi cho nên là nó phát triển rất là mạnh ở cái lứa tuổi này. Cá biệt thì cũng có những cái trường hợp mà nó ở người trưởng thành rồi 20-30 nó vẫn còn, có một số ít tới 5-60 có khi cũng vẫn còn cái tình trạng viêm trứng cá, nhưng mà cái số đó thì ít thôi. Rồi giới nữa. Giới thì người ta thấy rằng nữ thì bị nhiều hơn nam, nhưng mà nếu nam có bị bệnh thì thường là cái mụn trứng cá ở nam giới nó nặng nề hơn, cái bệnh của nó nặng hơn là ở nữ. Ngoài ra người ta còn thấy là yếu tố gia đình nó cũng ảnh hưởng tới cái mụn trứng cá này. Ngoài ra còn có các yếu tố chủng tộc. Người ta thấy rằng những cái chủng tộc mà có cái màu da sáng, màu trắng, da vàng thì có mụn trứng cá nhiều hơn là ở những cái chủng tộc có màu da sậm màu da đen. Các yếu tố nghề nghiệp nó cũng ảnh hưởng tới làn da của chúng ta, nó gây ra trứng cá, như là chúng ta tiếp xúc với cái môi trường nó không được vệ sinh, môi trường ô nhiễm, tiếp xúc với hóa chất nhiều, nó cũng là một cái trung gian để kích thích cái làn da chúng ta hình thành mụn trứng cá. Ngoài ra người ta còn thấy là cái stress nó cũng gây ra những cái mụn trứng cá rất là nặng nề. Chế độ ăn nó cũng ảnh hưởng tới. Lấy ví dụ như chúng ta ăn nhiều những cái chất thức ăn mà nó có nhiều năng lượng như là sô cô la, đường, sữa, bơ, vân vân. Thậm chí mình uống cà phê nó cũng có thể là những cái tác nhân kích thích gây ra cái mụn của trứng cá trên mặt chúng ta. Một số những cái bệnh lý khác như là các cái bệnh nội tiết, như là bệnh cường giáp hay là bệnh đa nang buồng trứng ở phụ nữ, nó cũng có thể làm tăng cái mụn trứng cá lên. Hoặc là người ta sử dụng thuốc như là một số thuốc chống lao như isoniazid, hay là người ta dùng các cái liệu pháp hormone thay thế, nó cũng làm cho cái tình trạng mụn trứng cá tăng lên. Một số nguyên nhân tại chỗ nữa như là chúng ta vệ sinh da mặt chúng ta không có tốt, dùng một số các cái mỹ phẩm nó gây dị ứng, hoặc là chúng ta nặng mụn nó không đúng vệ sinh, nó cũng có thể làm cho cái tình trạng trứng cá nó nặng nề thêm. Đó là những cái nguyên nhân mà nó gây lên mụn trứng cá. Thì chúng ta đi tới cái phần thứ hai, tức là các cái biểu hiện
mụn trứng cá trên mặt chúng ta, hay là còn gọi cách khác là các cái triệu chứng lâm sàng. Thì trên thực tế thì các cái nhà chuyên môn người ta chia trứng cá ra làm hai thể thôi, tức là thể thông thường và thể nặng. Thì thể thông thường thì hay gặp nhất là những cái mụn đầu đen. Quý vị thấy không? Khi mà cái chất bã này nó lộ ra bên ngoài, nó tiếp xúc với không khí thì nó bị oxy hóa, nó tạo thành những cái chấm đen mà quý vị thấy trên màn hình. Nó gọi là cái mụn đầu đen nha quý vị. Thấy rất là nhiều phải không ạ? Đó, quý vị thấy là những cái mụn đầu đen dày đặc ở trên vùng cánh mũi. Trên mũi là những cái vị trí mà hay gặp nhất. Rồi khi mà cái lớp dịch tiết đó, cái lớp mà chất nhờn đó, cái tuyến bã đó nó chưa có bị tiếp xúc với không khí bên ngoài thì nó có cái màu trắng, cho nên là mình gọi là mụn trứng cá đầu trắng. Quý vị thấy không? Rất là nặng nề. Khi mà nó chưa được tiếp xúc với không khí, nó không bị oxy hóa, cho nên là nó có cái màu đó. Thì nói tóm lại là ở cái thể nhẹ thì nó có hai thể thôi, một là mụn trứng cá đầu đen, hai là mụn trứng cá đầu trắng. Đó là hai cái thể thông thường mà chúng ta thấy đối với cái thể nhẹ. Qua cái triệu chứng lâm sàng cái thể thứ hai, tức là cái thể nặng đó, cái quý vị thấy là cái mụn đầu trắng rất là nhiều. Cái thể nặng đó thì khi mà cái tuyến bã nó tiết ra nhiều và nó bị nhiễm trùng bởi cái con vi khuẩn P. acnes này thì nó gây ra những cái trường hợp rất nặng nề, như quý vị thấy những cái mụn bọc, thậm chí là nó gây những cái ổ áp xe ở dưới da của chúng ta. Các cái vị trí hay gặp nhất là vùng mặt, vùng lưng và vùng ngực cũng có bị. Đó là cái tình trạng nặng của mụn trứng cá. Nó nhiều khi nó còn trở thành những cái nang rất là sâu mà chúng ta phải can thiệp bằng những cái nơi mà có cái chuyên môn sâu về mụn trứng cá, thì ở đó người ta có các cái nhà chuyên môn, người ta sẽ xử lý như này, chứ chúng ta không nên ở nhà để chúng ta xử lý, bởi vì nó có thể là gây ra những cái tác hại rất xấu đến sức khỏe của chúng ta. Đặc biệt là những cái mụn bọc, mụn mụ này thì thường là nó đã tổn thương tới cái lớp đáy của làn da chúng ta rồi, do đó là nó sẽ để lại sẹo rất là xấu. Ngoài ra nó còn có một cái thể trứng cá, nó gọi là thể tối cấp. Thể này thì nó bị nhiễm khuẩn và nó gây ra cái triệu chứng nóng, sưng nóng đỏ đau tại chỗ, và nó làm cho chúng ta sốt. Có thể nặng hơn, nó gây ra chúng ta nhiễm trùng máu nữa. Đặc biệt là quý vị biết là ở trên cái vùng cánh mũi, vùng chung quanh miệng, mà những cái người có kinh nghiệm người ta thường khuyên chúng ta là nếu mà mụn ở trên cái vùng miệng, vùng mũi chúng ta vừa lòng cái bàn tay của chúng ta che vô đó, thì chúng ta đừng có nên xử lý, đừng có nặng bóp gì ở cái vùng đó, mà hãy tới bác sĩ để người ta có cái phương pháp xử lý nó đúng với lại cái chuyên môn. Bởi vì cái vùng quanh miệng của chúng ta nó có rất là nhiều cái xoang tĩnh mạch, mà nếu mà chúng ta ở nhà mà chúng ta nặng mụn mà nó không đúng vệ sinh, nó không bảo đảm cái vô khuẩn, thì nó có thể là rất dễ dàng mà nó làm cho chúng ta bị nhiễm trùng huyết. Đã có những trường hợp mà phải tử vong vì cái nhiễm trùng huyết này. Quý vị thấy là rất là nặng nề, tuy là ít gặp thôi nhưng mà nó để lại cái hậu quả rất là nặng nề. Và thông thường thì nó để lại những cái mụn trứng cá bọc, những cái trứng cá dạng nang này thì nó để lại sẹo rất là xấu. Ngoài ra còn có một số các cái yếu tố khác cũng ảnh hưởng tới, như là do thuốc, cũng có thể người ta dùng corticoid, hay là người ta dùng những cái mỹ phẩm mà nó gây kích ứng, nó cũng có thể làm cho mụn trứng cá phát triển mạnh hơn. Đặc biệt có một số trường hợp mà người ta thấy là khi mà người ta dùng các cái liệu pháp hormone thay thế, đặc biệt là những người mãn kinh, người ta sử dụng những cái liệu pháp đó, có thể nó cũng làm cho tình trạng mụn trứng cá tăng thêm. Thì đó là những cái nguyên nhân gây lên một cái mụn trứng cá, cũng như là các cái biểu hiện ở bên ngoài chúng ta. Đó là cái phần trình bày của tôi về các cái nguyên nhân cũng như các cái biểu hiện ra bên ngoài. Thì đó là những cái kiến thức cơ bản của chúng ta. Ở video clip sau chúng tôi sẽ trình bày cho quý vị
biết về cái phương pháp để điều trị cái mụn trứng cá đó, cũng như là cái cách để chúng ta phòng ngừa mụn trứng cá. Nếu mà quý vị quan tâm tới cái chủ đề này thì xin quý vị like, chia sẻ, cũng như là xin quý vị đăng ký kênh và ấn vào cái nút chuông ở bên dưới màn hình để quý vị nhận được những cái video clip mới nhất của chúng tôi về chủ đề này. Xin kính chào quý vị.